Xin chào tất cả các bạn, mình là Nhi Vân Kids đây. Hôm nay thì mình sẽ giới thiệu cho tất cả các bạn cái slime thạch khúc của mình. Các bạn thấy nha, đây chính là cái slime thạch khúc của mình đây. Có những cái miếng thạch nè, cái này là thạch mình cắt đó nha. Cắt ra từ mút đó, miếng mút lao bản á các bạn, nên là nó hơi kỳ chút xíu. Và cực kỳ dẻo luôn nha. Bây giờ mình sẽ cho các bạn xem slime trước. Thì cái slime trong thạch cúp nè rất là mềm luôn, chơi rất là đã. Và bây giờ mấy tay các bạn nha, các bạn hết thì hãy cho mình một like, share và subscribe cho mình nhé. Và bây giờ bye bye các bạn nha.